Xin chào các bạn, mình tên là Châu. Các bạn thân của mình gọi mình là Joe. Còn những bạn nào mà lười phát âm tiếng Anh ấy thì có thể gọi mình là Joe. Như các bạn tuổi 20 cùng trang lứa khác thì mình lớn lên cùng với sự phát triển của Internet. Và rồi sau đấy chúng ta có Yahoo Messenger này, Yahoo 360 này, có forum này, có nhảy ao này, có bắn room. Và kèm theo sự nở rộ của các forum thì chúng ta có các buổi offline. Nghĩa là đi gặp những người bạn chúng ta quen qua Internet. Và một nấc cao hơn của đi gặp các bạn chúng mình quen trên Internet là yêu một người qua Internet. Chúng ta có thể gọi bằng dating online hay là hẹn hò qua mạng. Cá nhân mình thì mình cũng không quan tâm gì lắm đến chuyện hẹn hò nói chung cho đến khi mình đi du học. Và nếu mà để nói về online dating thì mình cũng chưa tò mò lắm cho đến 2 năm về trước. Chúng ta phải nói về hồi xưa lúc mình học cấp 2 ý, có rất nhiều kiểu scandal về các thể loại cứu net này, rồi là lừa lọc qua mạng này. Mình nghĩ là từ đấy đã có một thời gian các phụ huynh, các báo đài đã nói với lớp con trẻ là không được quen ai qua mạng, phải cẩn thận, không được gặp ai qua mạng ngoài đời vì mình không biết là người ta như thế nào, đúng không? Cẩn thận bị lừa, cẩn thận bị giết, cẩn thận bị chém, bla bla bla. Nói thế thôi, chứ 2019 rồi, hẹn hò online bây giờ là một chuyện rất bình thường. Và như một lẽ tự nhiên, kiểu bún đậu, chúng ta phải ăn với mắm tôm, thì mình cũng đã thử hẹn hò online. Mình cảm thấy online dating cũng là một ý kiến không tồi nếu mà bạn muốn mở rộng mối quan hệ của mình. Rồi hẹn hò và tiếp xúc với nhiều người dần dần thì mình cũng, với mình thôi nhá, mình cũng tập được và mình cũng xây dựng được cho mình một sự tự tin nhất định. Kể nếu mà bạn đi chơi với đúng người ấy, bạn còn có thể biết thêm nhiều chỗ ăn, nhiều chỗ chơi. Thật ra là mình cũng đã có một thời gian sử dụng các ứng dụng hẹn hò và đã quen được một số bạn mà đến bây giờ mình vẫn còn giữ liên lạc, kiểu bạn thân hẳn hoi. Nhưng mà ấy, màu hồng mộng mơ là thế thôi. Bây giờ phải kể đến phần ác mộng. Ca nào nhẹ ý, nói trống không như kiểu này này, nó kiểu hey, Instagram hỏi chấm mày bị điên à, tiếng Anh hay tiếng Việt hay tiếng chó hay tiếng mèo gì nó cũng phải có chủ ngữ vị ngữ nhá. Những ca như thế thì thường là mình chỉ lờ đi là xong, nhưng mà ca này mới khó này. Chả là mình có match với một bạn khá là cool, hoặc là hồi đấy mình nghĩ khá là cool trên một cái ứng dụng, thì chúng mình có nhắn tin qua lại, nói chuyện và trao đổi tầm một ngày gì đấy, thì bạn ấy xin Instagram và số điện thoại cá nhân của mình. Mình thì mình thoải mái, mình cũng không nghĩ gì nhiều, mình cũng cho thôi. Và từ sau hôm đấy thì chúng mình chuyển sang nhắn tin qua Instagram và qua tin nhắn bình thường. Và chuyện vui bắt đầu vào ngày thứ 2 chúng mình nói chuyện với nhau. Mình còn nhớ rõ hôm đấy là ngày thứ 7. Hôm đấy thì trời rất là đẹp. Như một thanh niên trẻ có trách nhiệm với bản thân, mình quyết định đi giặt và đi phơi quần áo. Đầu giờ sáng hôm đấy mình cũng có nhận được tin nhắn của cái bạn kia. Mình cũng chưa có ý định trả lời luôn vì mới ngủ dậy mà. Chưa kể đằng nào ngày hôm sau, nghĩa là ngày chủ nhật, chúng mình có hẹn nhau đi ăn brunch. Bữa brunch đấy coi như là một cái first date. Lucky. Mình giặt quần áo, ăn sáng xong, sờ về điện thoại thì nhìn thấy một bài sớ, nội dung đại loại là: cô chỉ như những người con gái khác, tôi biết thừa cô rồi, ngày này làm gì không có đứa không suốt ngày cắm mặt vào điện thoại, cô chả tử tế gì đâu. Kiểu what? Mình bắt đầu máu chó nhắn lại cho nó một tràng. Và sau 2-3 tin nhắn thì nó cũng bảo thẳng với mình là nó xúc phạm mình, chỉ để xem mình phản ứng như thế nào và mình còn nhắn tin lại cho nó ngay không. Rồi nó chốt cho mình một câu như thế này. Chúng mình nói chuyện bằng tiếng Anh nhé. I knew from those Instagram pictures that you can't commit to anything. Anyway, feels good to be right. Các bạn phải cảm tưởng lúc đấy mình điên như thế nào. Nói chung các cụ bảo cũng đúng. Qua thì cũng phải nói lại rằng là không phải đứa nào trên mạng cũng dở hơi. Và theo mình thấy, xác suất gặp người xấu ở trên mạng tính đến thời điểm năm 2019 này ý, thì cũng không cao hơn là gặp đứa dở hơi ngoài đời. Và cũng phải công nhận đi là nếu gặp đứa dở hơi ngoài đời thì nhìn phát biết ngay.
Tới đây mình xin kết thúc câu chuyện cuộc phiêu lưu hẹn hò online của Châu Vũ. Các bạn đã thử hẹn hò online bây giờ chưa?